Bạn và mẹ có khoảng cách khá lớn và bạn có tình yêu thương với mẹ vô bờ bến luôn, và mẹ cũng vậy. Hai người có một sự đồng điệu trong tiếng nói, cho nên mới có thể nhường nhịn nhau một chút xíu khi mà có sự việc gì đó xảy ra. Các bạn đã hứa là sau khi mình trả lời là sẽ like, share và subscribe cho chương trình đó. Nhớ nhấn chuông thông báo để nhận được thông báo mới nhất từ chương trình nha. Xin chào các bạn đã trở lại với Tarot Series mùa thứ 3. Mình là Hivi đây. Và mình cảm ơn các bạn rất là nhiều vì đã đồng hành cùng chương trình suốt một thời gian vừa qua để chương trình và Hivi cùng nhau cải thiện chất lượng của chương trình. Và bên cạnh đó thì... wow! Hôm nay mình thấy trên bàn của mình đá đâu mất tiêu hết mà thay vào đó là 3 bông hoa nhỉ? Rồi, các bạn có biết tại sao không? Các bạn nhớ đăng ký kênh đi rồi mình trả lời cho. Đùa á, nhưng mà thiệt á, các bạn nhớ đăng ký kênh nha, like, share và subscribe, nhấn chuông thông báo để nhận được thông báo mới nhất từ chương trình của chúng ta nha. Rồi, bây giờ mình thấy có hoa chính là bởi vì ngày hôm nay đã là gần đến ngày của mẹ rồi đó các bạn. Và bên cạnh đó thì mình thấy một thành viên trong gia đình của bạn cùng với vũ trụ đang cố gắng gửi thông điệp đến bạn về lời chưa nói của họ đó. Bạn có thể rất thân hoặc chưa hiểu rõ về họ, và bạn cũng đang tò mò người đó và thông điệp đó là gì, đúng không? Chúng ta hãy cùng vào chủ đề của ngày hôm nay, sẽ là lời chưa nói từ một thành viên trong gia đình bạn là gì. Chúng ta cùng nhau trải bài nhé các bạn. Ok, và bây giờ mình sẽ bắt đầu đặt hoa cho tụi nha các bạn. Đây sẽ là hoa ba. Đây sẽ là hoa mẹ. Và đây sẽ là, trong bộ môn sinh học thì người ta sẽ gọi đây là hoa em bé. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu vào trải bài nha các bạn. Đây sẽ là hoa ba cho tụ 1, hoa em bé cho tụ 2 và hoa mẹ cho tụ 3. Ok, và bây giờ mình sẽ bắt đầu vào thông điệp của hoa ba nha, tụ 1. Da bóng khỏe, rạng rỡ chỉ sau 2 tuần. CNB, chăm da khoa học chuẩn phòng lab. Ok, và bây giờ mình xin phép được đọc bài cho các bạn. Mình sẽ bắt đầu với những lá bài tarot nha các bạn. Mình cảm thấy thực sự vũ trụ của các bạn đang gửi đến cho các bạn một cái thông điệp rất phù hợp với cái bông hoa ba mà mình chọn luôn á. Các bạn có biết tại sao không? Mình có một lá bài chính mang hình tượng của người cha là The Emperor. Đó là lý do mình rất là bất ngờ, bởi vì vũ trụ của các bạn đang gửi thông điệp khá là đồng đều với cái biểu tượng của tụ á. Cho nên mình cảm thấy ở đây lá bài người cha đang thể hiện một người rất nghiêm nghị, và các bạn có vẻ là một người không có được thân thiết với ba mình lắm. Các bạn đã từng coi họ như là một thiên thần bảo hộ cho các bạn vậy đó. Nhưng mà bây giờ mình cảm thấy khoảng cách của bạn và ba của các bạn á, đang khá là xa cách á. Có thể là khoảng cách thế hệ nè, và cả khoảng cách địa lý nữa, cho nên làm cho hai người đang khá là xa dần nhau. Và các bạn giống như cậu bé này á, đang dần bước ra khỏi mối quan hệ với lại cha của mình á, do những cái xung đột. Và đúng là như vậy. Mình cảm thấy á, ở lá bài 6 ly này á, mình thấy ở đây nó có ý nghĩa về một cái kỷ niệm rất là đẹp đẽ đã từng có với ba của các bạn. Và mình cảm thấy phải nói sao ta, trải bài này mang lại cho mình rất là nhiều cảm xúc, bởi vì mình thấy ở đây có rất là nhiều kỷ niệm hồi tưởng đẹp đẽ đã được nhắc đến. Và người này cũng đã từng gây ra cho các bạn rất là nhiều tổn thương rồi, và họ đã thể hiện một lời xin lỗi bằng cách là vì các bạn biết đó, ba mẹ thì khó có thể để nói lời xin lỗi với các bạn, nhưng mà họ có thể là làm một cái hành động gì đó thay cho lời xin lỗi đó, vì những cái lời nói họ từng tổn thương đến bạn. Và các bạn cũng nên biết là họ cũng đã cố gắng hết sức để hiểu thấu các bạn, để đem lại cho các bạn một cái cảm giác nhẹ, như là cái lông vũ này nè, nó được phát sáng, cũng như là cái cách họ làm dịu bạn, làm cho bạn cảm thấy nhẹ nhàng hơn về cái tổn thương họ đã từng cho bạn á. Wow, mình cảm thấy cái trải bài này rất là nhiều cảm xúc nha. Và mình cảm thấy tình cảm của bạn dành cho ba của các bạn, lẫn ba của các bạn dành cho các bạn á, rất là nhiều. Mình cảm thấy người cha này như là lúc nào cũng quan tâm về bạn, như là một thiên thần bảo hộ vậy á.
Nhưng mà bằng cách nào đó hai người phải có những cái xung đột, chỉ vì là hai người có vẻ thương nhưng mà không hiểu nhau vì khoảng cách thế hệ. Và mình cảm thấy ở đây nó còn một cái nữa. Bạn có vẻ là một người rất là giàu cảm xúc đúng không? Các bạn có thể là một người giống như là một bé trai rất là sốc nổi, có thể nói ý kiến của mình, thể hiện quan điểm của mình với ba. Nhưng mà ba của các bạn lại là một người rất là khó tính, một người khá là gia trưởng đi, có thể nói một cái từ rất là tiêu cực, nhưng mà ai cũng có một cái tình cảm dành cho đối phương hết. Nhưng mà bằng cách nào đó mình rất tiếc là hai người có vẻ đang không hiểu nhau. Và tình cảm của bạn dành cho ba rất là nhiều, nhưng mà các bạn cũng đang tổn thương ba của các bạn, chứ không phải là ở chiều ngược lại không đâu. Ok, mình cảm thấy có một lá bài về lời khuyên. Ở đây có đang nói với các bạn về ba của các bạn. Các bạn đang cố gắng cải thiện để bước qua khỏi cái trục trặc với lại ba rồi. Cho nên là các bạn cũng đừng có cảm thấy mặc cảm quá nhiều, đừng có suy nghĩ. Tại vì nếu các bạn suy nghĩ càng nhiều hơn thì cái hình tượng của người cha trong lòng bạn có vẻ càng ngày càng tồi tệ hơn. Nên là hãy cố gắng nói chuyện với ba nhiều và dành thời gian nhiều cho ba mình nha. Mình mong là tình cảm của ba bạn và bạn càng ngày càng cải thiện hơn, và bạn và ba bạn sẽ càng ngày càng được hiểu nhau hơn. Mình sẽ bước vào phần chữ viết nha các bạn. Ok, thì hôm nay mình sẽ viết tiếng Việt nha. Mỗi tụ mình sẽ ghi một chữ khác nhau nha. Ok, ở đây mình có 3 chữ, ba và con. Mình cảm thấy cái chữ và ở đây á, chữ và như là một cái sợi dây để kết nối hai người lại. Nhưng mà không hiểu sao mình lại ghi cái chữ và nó nhỏ xíu à. Còn chữ ba và chữ con á, nó rất là nhiều. Và cái móc nối cuối cùng của ai cũng đi lên. Ai cũng có cái lý của chính mình. Như cái cách mình viết chữ ở đây khá là to và thẳng thắn, và nó thể hiện ra tính cách của hai người. Ai cũng có một cái tôi rất là lớn và khó để vượt qua nó, để cái sợi dây kết nối giữa hai người nó được lớn hơn và nó sẽ thông cảm cho nhau qua những cái hiểu lầm. Mình mong là tình cảm của ba và các bạn sẽ dành cho nhau, hiểu nhau hơn, thay vì là để cho cái tôi và cái cơn giận của mình nó làm hại cái mối quan hệ của bạn và ba bạn. Vì ba càng ngày càng lớn nên là mình nghĩ các bạn nên dành thời gian nhiều để kết nối với ba, để sau này các bạn có thể cảm thấy dễ chịu hơn khi nghĩ lại tình cảm của mình và ba nha. Mình chúc các bạn và ba sẽ càng ngày càng thân thiết hơn nha. Mình sẽ bước vào tụ 2 ha. Ok, và bây giờ mình sẽ đi đến tụ số 2 nha các bạn. Các bạn của tụ số 2 là Hoa Em Bé đúng không? Các bạn ở tụ bài Hoa Em Bé, mình cảm thấy cái kết nối của các bạn đang được dẫn đến một nhân vật nữ trong gia đình. Mình cảm thấy khá giống bà nội hoặc mẹ. Lý do mình nói bà nội hay bà ngoại thì mình lại nghiêng về phía bà nội nhiều hơn, vì mình cảm thấy người này có liên kết với nguồn cội của các bạn. Và đầu tiên mình cảm thấy ở đây á, lá bài The Magician ngược. Mình cảm thấy các bạn có vẻ nghĩ các bạn là kiểu như là cái lỗ rốn của vũ trụ, các bạn là nhất, các bạn rất là giỏi luôn á. Nhưng mà thật sự không phải vậy đâu các bạn. Cái thứ các bạn thật sự biết và hiểu biết về thế giới bên ngoài nè, về người khác nè, thiệt ra các bạn chỉ hiểu một góc nào đó thôi chứ không hiểu hết đâu. Và thật sự cái tôi của các bạn á, mình không nói là cái tôi của các bạn quá mức chịu đựng của người khác, mà mình nói cái tôi của các bạn dễ thương á. Tại vì cái tuổi của các bạn khá là trẻ, và cái đầu óc các bạn suy nghĩ khá là trẻ con, và các bạn nhiệt huyết lắm nha, chứ không phải là trẻ con mà suy nghĩ nông nổi rồi phá người này phá người kia đâu. Và cái thứ hai nữa, mình cảm thấy các bạn đã và đang bước vào một cái hành trình mới cho bản thân mình, và các bạn đang rất là cần lời khuyên, và các bạn luôn tin tưởng người này nha. Cái người phụ nữ này vừa có kinh nghiệm nè, vừa là người chở che cho các bạn, luôn luôn cho các bạn những cái lời khuyên rất là xác đáng, cho các bạn những cái lời khuyên mà làm các bạn an tâm. Vì ở đây mình cảm thấy hai tay của các bạn đang bỏ vào túi để che đậy những cái sự mà run rẩy và lo lắng của chính các bạn á. Vì là em bé mà, nên lúc nào cũng cần phải che đậy những cái gì đó mà không muốn người lớn thấy được.
nhưng mà họ là người yêu thương bạn và có sự kết nối với các bạn rất là bền chặt, và hai người khá là hiểu nhau, một cái sự hòa hợp hoàn toàn khác với tụ một. Tụ một là yêu thương nhau nhưng mà sẽ có những cái lời nói tổn thương nhau. Mình cảm thấy bà hoặc mẹ đang cho các bạn những cái lời khuyên rất là tích cực, nên là các bạn cứ đi theo những cái chỉ dẫn của những người đã có kinh nghiệm và họ thật sự yêu thương bạn nha. Và hãy rút tay ra khỏi túi và cho họ biết trong tay bạn đang có điều gì. Đó chính là nỗi lo của các bạn. Hãy để cho bà nội hoặc là mẹ cho các bạn lời khuyên để các bạn đi đúng hướng hơn ha. Tiếp tục, mình thấy các bạn á, là người rất là biết nghe lời nha. Kiểu như là bà nội hoặc mẹ có thể nói với các bạn là con làm cái này là đúng nè, con làm cái kia là sai, và bắt đầu con phải nên bắt đầu từ đây. Thì các bạn sẵn sàng đi theo hướng đó, và cộng thêm cái ý kiến của tuổi trẻ của các bạn, vì khác biệt thế hệ nó sẽ tạo ra những cái điều mới mẻ hơn. Cho nên mình cảm thấy các bạn biết kết hợp hài hòa, và các bạn xứng đáng 10 điểm cho cái sự em bé ngoan của các bạn á. Ok, tiếp tục. Ở đây mình có một lá bài đại diện cho nguồn cội và sự nữ tính của nhân vật này là lá bài The Empress. Tiếp tục mình có lá bài Nymph of Swords. Mình cảm thấy hai lá bài này để nói tới hai nhân vật là bà nội và mẹ, chứ không hẳn là nghiêng về một người. Có những bạn có thể sẽ là chỉ một người thôi, nhưng mà mình cảm thấy năng lượng ở đây sẽ có hai người. Và mình cảm thấy bà và mẹ ít khi nói với các bạn về điều gì lắm. Chỉ có cái là hai người này sẽ quan sát bạn nhiều hơn thôi, và cho bạn những cái động lực mà các bạn cảm thấy là người này là người rất là tin tưởng được. Bởi vì các bạn thấy trong cái lá bài này có một sự nhẹ nhàng, và bà nuôi nấng các bạn, và bà đã có một cái thời gian đi cùng các bạn một khoảng thời gian dài rồi. Và mẹ cũng vậy, mẹ cho các bạn những cái gọi là về lợi lộc tài chính nè, các bạn được mẹ cho tình thương nè, rồi lời khuyên hướng đi đúng đắn nữa. Nên mình cảm thấy tụ hai khá là ổn định. Chỉ có cái là các bạn hơi bị cố gắng chứng tỏ mình giỏi, nhưng mà thiệt ra các bạn vẫn là em bé mà. Tại sao các bạn lại cố gắng chứng tỏ là tôi giỏi, tôi có thể làm tất cả mọi thứ, trong khi nỗi sợ của các bạn còn đó. Và có những hai người phụ nữ yêu thương bạn, và họ muốn bạn phải được chữa lành và hiểu rõ bạn cần được yêu thương, bạn cần được người giải quyết vấn đề, và bạn cần sự thay đổi ở đây. Và họ nhìn thấy được, nhưng mà họ muốn một cái sự cởi mở hơn của các bạn. Mình cảm thấy bạn là một người nhiệt huyết nhưng thiếu sự cởi mở với gia đình. Mặc dù các bạn có thân thiết, nhưng mà mình mong ở đây bạn và bà và mẹ sẽ cố gắng kết nối bền chặt hơn và cởi mở nói chuyện cho nhau hơn. Thì mình cảm thấy mối quan hệ này sẽ càng ngày càng thân thiết hơn, và bạn sẽ không còn lo sợ là bản thân bạn sẽ không biết phải làm gì trên con đường sắp tới của các bạn. Và mình cảm thấy ở tụ bài này nó có sự nhẹ nhàng, nhưng mà chỉ có cái là cái nỗi lo, nên là giọng nói của mình cũng hơi run rẩy á. Và bây giờ mình sẽ xem năng lượng về chữ viết nha các bạn. Rồi, ở đây mình có 3 chữ bà nội, mẹ và con cháu. Vì ở đây là 3 thế hệ, mình cảm thấy 3 thế hệ nhưng mà nó là một cái bậc thang rất là nề nếp, và cái kết nối rất là ổn định. Có thể các bạn không còn bà nữa, nhưng mà đâu đó mình cảm thấy bạn có niềm tin về bà của mình và mẹ mình nữa. Mình cảm thấy ở đây như là bạn là một đứa trẻ, một đứa con, một đứa cháu rất là ngoan. Và ai cũng có cái tôi của mình, nhưng mà mình cảm thấy bạn sẽ không nói những cái điều làm cho bà và mẹ cảm thấy buồn đâu. Mình cảm thấy kết nối của ba người tốt, nhưng mà chỉ có cái là một bậc thang thì phải có cái sự kết nối. Nhưng mình cảm thấy ở đây thiếu sự chia sẻ với nhau, chỉ vì sợ nhau lo lắng á. Chỉ vì bạn sợ bà và mẹ lo cho mình quá nhiều, nên bạn không dám kết nối lại với bà và mẹ gần hơn để hiểu nhau hơn. Mình khuyên các bạn nha, hãy cố gắng nói chuyện nhiều hơn với họ nha, để cho kết nối của các bạn và họ ngày càng bền chặt hơn. Và họ thật sự rất là yêu thương bạn và muốn bạn cho họ biết nỗi sợ của bạn là gì, vì họ đã từng trải qua rồi. Mình mong bạn và gia đình, chính là mẹ và bà, sẽ càng ngày càng yêu thương nhau và chia sẻ thêm nhiều với nhau hơn nha bạn. Tụi bà em bé ơi, cố lên. Bây giờ mình chuyển qua tụi ba nha các bạn.
Ok, và bây giờ mình sẽ đến với tụ bài số 3, tụ bài của hoa mẹ. Ok, rồi bây giờ mình sẽ trải bài nha các bạn. Ở đây mình cảm thấy mẹ các bạn không phải là một người phụ nữ nội trợ hàng ngày ở trong gia đình đâu, mà mình cảm thấy mẹ ở đây như là một người phải đi ra ngoài để giao tiếp. Mình cảm thấy mẹ phải đi ra ngoài để kiếm tiền á, và mẹ cũng làm cái công việc là nội trợ. Vì mình cảm thấy ở đây có lá bài Justice và nó mang cái dấu vô cực. Dấu vô cực ở đây để biểu thị như là người mẹ này có thể cân bằng kể cả việc trong nhà nè, việc ngoài. Và mình cảm thấy mẹ khá là nghiêm khắc với bạn, và mình cảm thấy các bạn muốn mẹ đâu đó phải mang lại cho các bạn một cái sự dễ thở hơn chút xíu. Ở đây có một lá bài Awakening nhưng nó ngầm ngược, thì mình cảm thấy ở đây bạn đang cố gắng tiếp diễn mối quan hệ của bạn và mẹ một cách khá là gượng gạo. Kiểu như là nếu mà mẹ la bạn đi chăng nữa thì bạn cũng chỉ là con sai là con sai, nhưng mà chưa chắc các bạn hiểu tại sao các bạn sai. Nên mình cảm thấy mối quan hệ của bạn và mẹ, đương nhiên mẹ yêu thương bạn và bạn yêu thương mẹ rất là nhiều, vì mẹ bạn hiểu cho nỗi khổ của mẹ nên bạn mới nhận sai. Nhưng mà đâu đó bạn chưa hẳn là bạn nghĩ bạn sai đâu, vì bạn nghĩ là mẹ không phải lúc nào cũng là đúng, mặc dù mẹ yêu thương mình và mẹ cố gắng nuôi lớn mình và trở thành trụ cột của gia đình nữa. Cho nên mình cảm thấy hai người đang khá là chịu đựng nhau, nhưng không phải quá căng thẳng đâu. Bạn và mẹ có khoảng cách khá lớn và bạn có tình yêu thương với mẹ vô bờ bến luôn, và mẹ cũng vậy. Hai người có một sự đồng điệu trong tiếng nói, cho nên mới có thể nhường nhịn nhau một chút xíu khi mà có sự việc gì đó xảy ra. Ví dụ như khi mà ai đó nói gì về mẹ bạn thì bạn sẽ sẵn sàng bạn bảo vệ mẹ bạn bằng cách là bạn bào chữa. Nói chữ bào chữa thì hơi không hợp ha. Bạn sẽ nói một điều gì đó để bảo vệ mẹ bạn và mang lại công lý cho mẹ. Ok, và cái điều ở đây mẹ đang muốn nói với các bạn, mình cảm thấy hình như là mẹ muốn bạn càng ngày càng tích cực hơn. Bạn phải cần thành công hơn nữa để mẹ có thể bớt lo và gánh nặng trong cuộc sống lại. Mình cảm thấy có một điều mà mẹ muốn bạn nhận ra nữa, chứ không phải là một lời nói suông đâu. Ok, mình cảm thấy ở đây có một sự kết nối với một người em trai của bạn, hoặc là một người anh trai nữa mà mẹ muốn bạn nhận ra. Thiệt ra cái người anh em đó của bạn thật sự họ cũng yêu thương bạn đó, chứ không phải là không đâu. Nhưng mà cái người này, vì ở đây là lá bài King, cho nên mình cảm thấy cái người này sẽ có cái tôi của bản thân họ, và họ nấp sau một cái cây để họ biểu đạt tình cảm của họ. Họ muốn bạn nhìn thấy được điều đó, họ muốn bạn cảm thông được, nhưng mà cái tôi của họ quá lớn và họ khắc và họ in đậm cái vị trí của họ là mình là người con trai trong gia đình, mình phải cứng rắn, mình không có thể nói những cái lời nói mà tình cảm được. Cho nên nhiều khi họ buông ra những cái lời làm bạn khá là tổn thương. Nhưng mà các bạn biết đó, ở đây mình có lá bài The Universe. Mẹ muốn gia đình phải được tròn vẹn, và mẹ luôn luôn làm mọi thứ để bảo vệ nó. Vì là mẹ muốn giữ một cái vườn hoa thật là tươi đẹp như thế này thì mẹ phải cầm một cây gậy để có thể nói những cái lời răn đe đến chính hai anh em bạn hoặc là chị em bạn, để cho gia đình càng ngày càng bền chặt với nhau. Và ở đây mẹ chỉ muốn bạn hiểu được tầm quan trọng và giá trị của gia đình, vì mình cảm thấy bạn đang khá là có một cái kết nối căng thẳng với lại cái người anh em đó của các bạn. Lá bài tiếp theo mình cảm thấy thể hiện một điều rất là rõ ràng. Mẹ bạn là một người lao động chân tay, dù là mẹ có làm chủ hay là mẹ có làm công đi chăng nữa thì mẹ bạn vẫn có khả năng nuôi đủ gia đình, nên mẹ muốn bạn học hành đến nơi đến chốn. Mình cảm thấy mẹ làm lụng rất vất vả chỉ để mong là cái vườn hoa của mẹ chăm sóc được nở rộ một cách xứng đáng nhất. Và mình cảm thấy mẹ thật sự làm mọi thứ, vì ở đây mình cảm thấy mẹ bạn có thể là một người có một đôi chân hơi thô ráp xíu ha. Và mình cũng cảm thấy đầu của mẹ có nhiều cái mối lo lắm, cũng như là có một cái mũi tên găm ngang như thế này nè. Và trong đó mình cũng cảm thấy mẹ phải lo lắng rất nhiều vấn đề, giống như là trên đôi cánh của mẹ có những cái con mắt của con công ấy. Nó cũng thể hiện một vấn đề nữa là
đôi mắt của mẹ càng ngày càng yếu đi rồi, nên các bạn hãy cố gắng quan tâm chăm sóc với mẹ nhiều hơn. Vì mình cảm thấy bạn yêu thương mẹ thật sự, nhưng mà chưa chắc bạn thật sự quan tâm tới sức khỏe của mẹ đâu. Bạn có thể nói là mẹ lớn rồi, mẹ bớt làm đi, nhưng mà thật sự mẹ cần bạn nhìn nhận về sức khỏe của mẹ nhiều hơn nữa. Nhưng mà mẹ không có dám nói vì sợ bạn lo ấy. Mình cảm thấy thật sự mẹ của các bạn là một người rất là đáng được yêu thương. Mọi người mẹ đều xứng đáng được yêu thương. Vì mẹ của các bạn ở trong những lá bài này, mình cảm thấy mẹ làm hết tất cả những vai trò là một người chăm sóc vườn hoa, như một người chăm sóc gia đình. Và mẹ phải cán đáng rất nhiều công việc ở ngoài, như là giấy tờ pháp lý và cả công việc làm trụ cột gia đình nữa. Cho nên mình cảm thấy các bạn cũng cần phải thông cảm cho mẹ một chút xíu, và thể hiện cho mẹ thấy là mình có thể giải quyết được những vấn đề lục đục trong gia đình, như là anh em với nhau, để mẹ có thể bớt lo hơn. Thì đó là cái lời nói mà mẹ muốn gửi đến bạn. Và có một lời khuyên, mẹ muốn bạn tin tưởng và đừng quay lưng lại với gia đình của mình á. Mình cảm thấy đây là một gia đình, vì mình cảm thấy những cái người ở đây họ không quay mặt lại, nhưng họ có một cái hình dáng, một cái bóng giống nhau như là một cái bộ lạc, nhưng mà họ thật sự lạc nhau rồi á. Cho nên là mình muốn các bạn hãy quay lưng lại và đối diện với người của gia đình mình. Và thật sự là một gia đình thì không thể nào buông bỏ nhau được, đúng không? Tiếp theo, mình cảm thấy mẹ các bạn là một người có niềm tin tôn giáo rất là lớn. Mẹ các bạn muốn các bạn là một người có niềm tin tôn giáo mạnh mẽ hơn. Và khi các bạn sợ hãi trong điều gì đó trên cái con đường phát triển của bạn, thì bạn sẽ có một nơi để các bạn dựa dẫm nhiều hơn. Có thể các bạn làm tôn giáo nào cũng ok, nhưng mà sẽ có một nơi để các bạn có thể điềm tĩnh hơn. Chứ nhiều khi con người mình thì sẽ có một cái thời điểm nào đó sẽ rất là sợ hãi luôn. Thì niềm tin tôn giáo sẽ giúp cho con người ta được vượt qua. Có thể niềm tin tôn giáo của các bạn là chính bạn, hoặc là mẹ niềm tin tôn giáo là đạo Phật, đạo Chúa. Chỉ cần là một nơi có thể đặt niềm tin vào và tin tưởng, thì đó là bài học mà mẹ muốn gửi gắm đến bạn. Và bây giờ mình sẽ chuyển qua phần chữ viết nha. Ok, mình có mẹ và các con. Ở đây mình cảm thấy mẹ là một người luôn cố gắng hàn gắn bạn với anh, em và cả bạn. Có thể là gia đình ít con hoặc đông con đi chăng nữa, thì mẹ luôn cố gắng để kết nối cho bạn và gia đình và mẹ nữa được gần gũi hơn với nhau. Vì mình cảm thấy mẹ các bạn không muốn để chữ và ở dưới, như là thành viên trong gia đình có khoảng cách với nhau á. Nhưng mà có vẻ vì khoảng cách thế hệ và bạn có một sự tôn trọng nhất định dành cho mẹ. Mặc dù bạn có thể đùa với mẹ nhiều, nhưng mà mình cảm thấy bạn vẫn tôn trọng mẹ, và bạn không phải là một đứa trẻ hư hỏng mà nói những cái lời làm mẹ quá đau lòng đâu. Và bạn và anh bạn đang khá là xa cách với mẹ. Mình cảm thấy bạn và anh em của các bạn, hoặc nếu bạn là con một đi chăng nữa, thì bạn nên thấu hiểu mẹ hơn ở một góc độ nào đó, chứ chưa chắc bạn dành tình thương cho mẹ một cách đúng đắn đâu. Và mình cảm thấy bạn cần quan tâm và kết nối ngược lại với mẹ, như cách mẹ đã và đang bảo bọc bạn nhiều hơn nữa nha. Mình chúc cho gia đình của các bạn sẽ càng ngày càng được đầm ấm, và mối quan hệ của bạn và mẹ và anh em trong gia đình sẽ được khăng khít hơn nha. Chúc tụi ba may mắn nha. Mình có một món quà muốn tặng mọi người. Ta-da! Và đây là thông điệp ở cuối chương trình mình muốn gửi đến khán giả của Tarot Series mùa thứ 3. Mình thật sự rất cảm ơn các bạn, vì những cái đường nứt này chính là những cái lỗi và sơ sót của mình ở những tập đầu. Và nhờ những cái đóng góp ý kiến của các bạn để những cái đường nứt đó có thể hoàn thiện hơn ở những cái tập sau đó, để mình và các bạn cùng chương trình Tarot Series mùa thứ 3 càng ngày càng kết nối hơn nữa. Và mình chân thành cảm ơn các bạn rất là nhiều luôn. Tarot Series và Hebe sẽ hẹn gặp các bạn vào một ngày không xa nha. Và đừng quên, nhân dịp ngày của mẹ, Hebe xin được gửi đến các mẹ một lời yêu thương, và mong cho các mẹ sẽ có một ngày thật là hạnh phúc và nhận được nhiều lời yêu thương từ các con nha. Và các bạn hãy nhớ yêu thương mẹ thiệt nhiều và dành cho mẹ những lời yêu thương mà các mẹ xứng đáng nhận nha. Hẹn gặp lại các bạn một ngày không xa nha. Và đây cũng là kết thúc của chương trình Tarot Series mùa thứ 3 rồi. Tạm biệt tất cả các bạn.
mình quên một chuyện. Ban đầu mình bỏ 3 cái bông ở đây, các bạn đã hứa là sau khi mình trả lời là sẽ like, share và subscribe cho chương trình đó. Nhớ nhấn chuông thông báo để nhận được thông báo mới nhất từ chương trình nha. Và hẹn gặp lại các bạn.